Ai có thể nghĩ, nhiệt độ cao kéo dài hàng chục ngày, cuối cùng vượt qua 45 độ. Ngay sau đó là hạn hán. Hồ ngừng hoạt động. Khi mọi người thực sự nhận ra vấn đề nghiêm trọng, tận thế đã đến. Sao năm nay lại nóng như vậy? Phải, hơn 40 độ trong 3 ngày liên tiếp. Đây là muốn làm người ta phát điên. Trên đường đi làm, người đi bộ vội vã, hầu như không ai ở lại trên đường. Tất cả đều dùng tốc độ nhanh nhất vào tòa nhà để nghỉ. Tôi lái xe dừng ở ngã tư chờ đèn giao thông. Nhìn điện thoại 17, 45. Nhiệt độ 38 độ. Rõ ràng là gần đến chiều rồi, nhưng mặt trời vẫn chưa lặn. Ánh sáng mặt trời và nhiệt độ cao liên tục khiến người ta có ảo giác bây giờ vẫn là buổi trưa. Nhiệt độ năm nay tệ hơn bình thường. Đèn đường sáng lên, tôi do dự một chút, không thực hiện về nhà, thay vào đó là đi đến siêu thị lớn nhất thành phố, dự định mua một số vật tư. Ngày mai là cuối tuần rồi, nếu thời tiết tiếp theo vẫn vượt quá 40 độ, tôi sẽ xin nghỉ dài ngày với công ty. Dù sao, vừa ký một dự án lớn cả ngày lẫn đêm, công ty sẽ không cho tôi nghỉ phép. Tôi vào siêu thị, đi thẳng đến khu vực tươi sống, mua số lượng lớn một số nguyên liệu hàng ngày. Lại chạy đến khu vực đông lạnh mua một ít bít tết và cá đông lạnh, tôm đông lạnh, không lâu nữa giỏ hàng đã đầy. Cần giúp gì không? Một bồi bàn hỏi với nụ cười ngượng ngùng. Tôi gật đầu, đưa xe đẩy cho anh ta, sau đó lại đẩy một cái khác. Hoạt động một chút, đồ ăn nhẹ khác nhau, trái cây và rau củ, thùng đầy nước và 5 giỏ hàng được nhét đầy. Mọi người xung quanh đều nhìn. Một đại ca không nhịn được. Đây là đến siêu thị nhập hàng rồi, bởi vì mua đủ nhiều, đến nỗi làm phiền giám đốc siêu thị. Sau khi người quản lý liên tục xác nhận những thứ tôi muốn, đặc biệt mở 3 khu hàng để giải quyết, và tìm người giúp tôi đóng gói nó. Bạn cần giúp giao hàng tận nhà không? Tôi lắc đầu, không cần giúp, tôi chuyển lên xe. Không cần nữa, những thứ này rất nặng. Người quản lý siêu thị có vẻ rất muốn phục vụ tôi, nhưng tôi vẫn từ chối. Chỉ để anh ta giúp tôi bỏ đồ vào cốp xe, sau đó lái xe thẳng về nhà. Tôi sống một mình trên tầng 16 của một khu phố sang trọng. Không cao không thấp, một thang 2 hộ, có cửa an ninh độc lập. Có thể vì thời gian hoạt động khác nhau, thêm vào đó, hiệu quả cách âm quá tốt, tôi chưa bao giờ gặp một người hàng xóm khác. Chỉ có thỉnh thoảng đặt ông ở cửa thang máy, có thể thấy có người khác sống trên tầng này. Tôi đỗ xe vào bãi đỗ xe 3 lần, đem tất cả đồ mua sắm đến cửa thang máy. Trước đây vì dịch bệnh từng phong tỏa khu vực nhỏ một lần, tôi đặc biệt mua một cái tủ đông lớn. Giờ xem, tủ lạnh và tủ đông bị tôi nhét đầy. Bên trong tôi cảm thấy rất an toàn. Ngay lúc này, điện thoại nhận được tin nhắn. Tôi liếc mắt nhìn từ khóe mắt. Đây là báo động đỏ nhiệt độ cao do Cục Khí tượng thành phố ban hành. 41 độ lớn nhảy lên trên. Ngày mai nhiệt độ ở thành phố này dự kiến sẽ đạt trên 41 độ. Xin vui lòng giảm thiểu thời gian ra ngoài. 41 độ, tôi không nhịn được mắng một câu. Trực tiếp cầm điện thoại di động lên và xin nghỉ dài ngày với lãnh đạo. Tôi sẽ không đi ăn thịt nướng trong cái nóng này. Tất nhiên là có thể xin bao lâu thì xin bấy lâu. Lúc này tôi không yên tâm bố mẹ, đã gọi cho họ. Nghiên nghiên, nhiệt độ ở đó cao. Không có gì thì đừng ra ngoài. Một mình bị say nắng ở đó thì làm sao được. Vừa kết nối, trước tiên tôi nghe thấy lời chào của mẹ tôi. Được rồi mẹ. Mẹ và bố cũng phải chú ý phòng chống nắng nóng. Đừng ngại mở điều hòa, biết không? Bật điều hòa gì? Mẹ và bố con ở trên núi, buổi tối ngủ còn đắp chăn đây. Con cứ lo cho bản thân đi. Mẹ cằn nhằn 10 mấy phút, cuối cùng cũng cúp máy. Mùa hè năm nay nóng quá. Tôi mở một hộp kem, ngồi thoải mái trên ghế sofa, bật tivi trong khi ăn. Nhiệt độ cao liên tục gần đây, hơn 1.000 người chết trên khắp châu Âu. Nhiệt độ ở một số vùng của Ấn Độ vượt quá 55 độ. Có chuyên gia nói, nhiệt độ này không còn thích hợp cho con người sinh sống. Bật tivi lên là thông điệp nhiệt độ cao toàn cầu. Lúc này tôi vẫn chưa biết, trong vài ngày tới, nhiệt độ cao liên tục ở nhiệt độ cao sẽ nhanh chóng cho tôi biết cái gì gọi là không thích hợp cho con người sinh sống. Nhiệt độ cao kéo dài hàng chục ngày, người nóng khổ sở. Nhiệt độ cao nhất là gần 50 độ. Khi mọi người thực sự nhận ra mức độ nghiêm trọng của vấn đề, thảm họa đã đến. 2 ngày cuối tuần, tôi vui vẻ mở máy điều hòa nhiệt độ không đổi 24 giờ. Ngủ đến khi thức dậy tự nhiên, cho đến thứ Hai,
Tôi đang ngủ say. Đột nhiên bị tiếng chuông điện thoại đánh thức. Vừa mở ra là đồng nghiệp Tiểu Nhã. Nghiên Nghiên, sao hôm nay cô không đi làm? Tôi xin nghỉ rồi. Cô sẽ không gặp tôi cho đến tháng sau. Tôi ngáp dài. Tiểu Nhã sau khi nghe xong giọng điệu bị sốc. Thật à? Nhân viên nói với tôi rằng cô đã nghỉ tất cả. Có chuyện gì xảy ra ở nhà không? Không sao, chỉ là nóng quá không muốn đi làm. Đừng lo. Chị gái không đến làm việc khi trời nóng. Cô điên à? Không phải ngày tận thế. Ngày tận thế nhiệt độ cao, cô chưa nghe thấy sao? Tôi cười hì hì. Tôi ngưỡng mộ cô biết không? Buổi sáng trên đường đến công ty, mặt sau bàn tay đều bị phơi đỏ. Tiểu Nhã và tôi phàn nàn vài câu rồi cúp điện thoại. Tôi liếc nhìn thời gian. 8:45 sáng. Mặt trời có độc như vậy không? Tôi ra khỏi giường, kéo rèm cửa ra, lại mở cửa sổ cảm nhận một chút. Đột nhiên một đợt nắng nóng ập đến. Mọi nơi nhìn thấy đều có chút biến dạng. Sau đó nhanh chóng đóng cửa sổ lại, kéo rèm cửa lại. Nhìn vào dự báo thời tiết, hiển thị 39 độ, nhưng nó nhanh chóng trở thành 40 độ. Và dự báo nhiệt độ trong vài giờ tới cũng tiếp tục tăng. Hôm qua nhiệt độ cao nhất vẫn là 40 độ. Hôm nay là 43 độ. Tôi đang sợ hãi. Tự làm cho mình một bữa sáng đơn giản, sau đó dọn rác. Nhân lúc thời tiết còn chưa nóng như vậy, xuống lầu vứt rác đi. Vừa mở cửa vừa vặn gặp được Mộc Diệp Tiểu Hoàng. Hắn vừa gõ cửa đối diện. Tuyệt vời, cô cũng ở đó nghe một chút. Đây là lần đầu tiên tôi gặp. Người hàng xóm đối diện là một người đàn ông mạnh mẽ. Nhưng người đàn ông mắt đen, trông như vừa mới ngủ dậy. Mắt va chạm. Chúng tôi gật đầu với nhau. Đúng vậy, mấy ngày gần đây vì nhiệt độ cao, rất có thể mất điện. Nếu mất điện cũng không cần hoảng sợ. Cộng đồng của chúng tôi được trang bị thiết bị chạy bằng năng lượng mặt trời, phải mất 10 phút để khởi động sau khi mất điện. Sau đó, trong thời gian này cố gắng tiết kiệm điện nhất có thể. Điều hòa không khí xin vui lòng bật trên 26 độ. Sẽ ngừng nước. Tạm thời không rõ, nhưng vẫn đề nghị dự trữ thêm nước uống ở nhà. Nhiệt độ cao này quá biến thái, chúng tôi cũng không thể đảm bảo đây là tờ rơi. Cô xem đi. Người đàn ông bên kia lấy tờ rơi, gật đầu, trực tiếp đóng cửa lại. Gửi đi Tiểu Hoàng, tôi trở về nhà. Lúc này nhìn thấy bên cạnh là chuông cửa, gợi ý nhiệt độ cao có thể mất điện. Cũng giống như tờ rơi trong tay. Chỉ là nếu Tiểu Hoàng không đến gõ cửa, tôi đoán tôi cũng sẽ không để ý. Hôm nay có rất nhiều xe cứu thương và xe cứu hỏa đi qua. Tôi ngồi trên ghế sofa thổi điều hòa, ăn kem. Có chút tội lỗi. Tin tức truyền hình cuộn phát. Các loại thảm họa do thời tiết nhiệt độ cao. Tôi mơ hồ cảm thấy thế giới sắp xảy ra vấn đề lớn rồi. 43, 44, 45 độ. Nhiệt độ tiếp tục tăng trong vài ngày tới. Một tuần sau, nhiệt độ ban ngày cao nhất là 46 độ. Ngay cả giữa đêm cũng có nhiệt độ cao 39 độ. Tất cả công việc ngoài trời đã ngừng hoạt động. Hầu như tất cả các công ty đều chuyển sang làm việc trực tuyến. Khi nhiệt độ cao tiếp tục, có vấn đề về điện ở nhiều nơi. Tin nóng chết người ngày càng nhiều. Cấp cao mở biện pháp phòng hộ khẩn cấp. Thính phòng có điều hòa mở cửa 24 giờ. Sân vận động và trung tâm mua sắm làm nơi trú ẩn. Nhưng số người chết vì nóng vẫn đang tăng lên. Kể từ kỳ nghỉ, gần như ngày nào tôi cũng nói chuyện điện thoại với bố mẹ. Mặc dù họ đang ở trên núi, nhưng mấy ngày gần đây nhiệt độ cao nhất cũng lên tới 40 độ. Nghiên Nghiên con không cần phải lo lắng về bố mẹ. Nhất định phải nhớ bật điều hòa không khí. Đừng tiết kiệm tiền điện. Bố mẹ có tiền. Đồ ăn không đủ thì nói với mẹ. Mẹ gửi cho con. Thiên tai này không biết khi nào mới có thể qua đi. Giọng mẹ nghe có vẻ lo lắng. Sau khi cuộc gọi kết thúc, tôi đặc biệt chụp cho họ một tấm tủ lạnh của tôi. Hàng hóa họ mới yên tâm. Hình ảnh vừa được gửi đi, tivi đột nhiên tối. Cả căn phòng yên tĩnh. Tôi nhấn công tắc một vài lần, chắc là mất điện rồi. May mắn trước đây có tài sản Tiểu Hoàng nhắc nhở. Tôi không lo lắng lắm. Sau khi điều hòa không khí ngừng hoạt động, nhiệt độ xung quanh nhanh chóng tăng lên. Không khí cũng trở nên buồn tẻ. Vài phút sau, tôi đổ mồ hôi. Tôi lấy một cây kem từ tủ lạnh. Ngồi trên mặt đất vừa ăn vừa đợi điện trở lại. Có thể ăn xong 2 cái, điện vẫn chưa đến. Tôi không thể ngồi yên được nữa, đang muốn gọi cho nghiệp vụ. Chuông cửa reo rồi. Qua mắt mèo, tôi thấy người đàn ông bên kia hành lang. Vẫn là đôi mắt đen ngòm, một đầu mồ hôi. Tôi do dự một chút.
kéo dây an toàn lên, mở cửa ra một khe. Có gì không? Người đàn ông ra hiệu cái gì trong tay. Tôi nhìn. Đó là kem, tôi vừa gọi cho nghiệp vụ. Nói còn nửa tiếng nữa, nếu nóng quá, hãy ăn một cây kem để hạ nhiệt. Tôi còn rất nhiều nữa. Cảm ơn. Có thể là nhìn thấy sự đề phòng của tôi, hắn không nói gì cả. Chỉ cần đặt kem lên kệ trước cửa nhà tôi, rồi quay lưng bỏ đi. Ăn xong kem hàng xóm tặng, tôi vẫn cảm thấy nóng. Tôi ngồi trên mặt đất, thở như chó. Nhiệt độ lúc này đã lên tới 46 độ. Không đúng, cập nhật thành công lúc 15:38. Tôi mở to mắt, nhìn vào màn hình nhiệt độ vừa được làm mới trên điện thoại. Suýt nữa thì kêu lên. 48 độ, không thể nào. Chắc là tôi nhìn nhầm rồi. Tôi chưa bao giờ nghĩ rằng mọi người sẽ chết vì nóng. Nguồn nhiệt độ cao đáng sợ hơn chúng ta tưởng tượng. Ngón tay tôi nhấn và giữ màn hình để liên tục làm mới. Nhưng 3 lần liên tiếp đều hiển thị 48 độ. Sau đó, giao diện đột nhiên trở thành 404. Tôi quay lại để xem thời tiết. Nhưng điện thoại nhắc mạng bị ngắt kết nối. Trên giao diện xuất hiện dấu chấm than màu đỏ. Nhiệt độ xung quanh đang tăng lên. Mỗi hơi thở là hơi nóng, làm cho người ta có cảm giác sắp chết ngạt. Tôi chạy ra cửa. Điện thoại nghiệp vụ trên chuông cửa phòng. Lâu lắm rồi không ai trả lời. Chẳng lẽ ngay cả nghiệp vụ cũng đóng cửa sao? Sức nóng và nỗi sợ hãi ập vào trái tim tôi ngay lập tức. Căn phòng đầy tiếng thở ra và hít vào. Lúc này tôi như đang ở trên một hòn đảo. Bình tĩnh đi. Phải bình tĩnh. Tôi tự động viên mình, trong khi lấy ra một con cá đông lạnh từ tủ đông trong vòng tay. Con cá này đã được đông lạnh trong tủ đông trong nhiều tháng. Từ trong ra ngoài đều đông lạnh. Giữ cá đông lạnh làm tôi mát hơn một chút. Cũng dần dần bình tĩnh lại. Bắt đầu phân tích, nếu một người bị say nắng trong nhà thì sao? Đúng rồi, nước. Tôi mở ngẫu nhiên tủ thuốc ở nhà, mở một chai ra và uống nó trong một hơi, lại lấy tinh dầu gió ra bôi lên trán. Tản nhiệt ở những nơi như cổ và nách. Rồi tôi vào phòng và lấy một cái chăn, đặt nó lên cơ thể sau khi ngâm. Tất cả những gì có thể làm đều đã làm. Tôi vừa ăn kem, nhìn đồng hồ báo thức trên tường. Không biết bao lâu, bộ đàm mở cửa đột nhiên vang lên. Tôi quay đầu lại, suýt vặn cổ. Các chủ nhân chú ý nhé, tôi đang đối mặt với thảm họa nhiệt độ cao. Tấm pin mặt trời của khu vực bị cháy nắng, hiện không thể khôi phục điện. Các chủ sở hữu, bạn có thể tạm thời đến bãi đậu xe ngầm để nghỉ. Nhiệt độ hiện tại của tầng hầm là 39,8 độ. Tầng hầm thứ hai là 38 độ. Đúng rồi, bãi đậu xe ngầm, sao tôi không ngờ. Tôi đang định mở cửa chạy ra ngoài, nghĩ ngợi rồi lấy một cái ba lô. Đầu tiên là cho một con cá vào, sau đó lấy phần dầu gió còn lại, và nước cũng được đóng gói đầy đủ vào. Cuối cùng nhét thêm mấy cái bánh mì và 3 chai nước khoáng, làm ướt lại chăn. Lúc này mới mở cửa. Khi mở cửa, hàng xóm bên kia đường cũng đi ra. Chỉ thấy anh ta cũng mang theo một cái ba lô lớn đi cùng tôi. Xe của tôi đầy bình xăng. Hắn đi thẳng đến trước mặt tôi. Tôi vô thức lùi lại một bước. Xin lỗi, tôi không có ý xấu. Chắc cô cũng có xe. Chúng ta sẽ thổi điều hòa trong xe. Nếu cô hết xăng, hãy đến xe của tôi. Như vậy có thể kéo dài thêm một thời gian nữa. Hắn nhìn vào mắt tôi, có vẻ hơi mất mát. Trong thảm họa thiên nhiên này, không ai có thể một mình. Đoàn kết mới có thể sống sót. Tôi cũng chỉ có thể đồng ý. Rồi tôi thở hổn hển, một cái chìa khóa xe qua cửa, đóng cửa lại. Hàng xóm đi trước mặt tôi, mở cửa cầu thang. Trong nháy mắt một luồng mát mẻ xông vào mặt. Có lẽ là do bình thường không thông gió nhiều. Cầu thang thường rất nóng, rất mát mẻ. Có lẽ tầng hầm sẽ thoải mái hơn. Mong muốn làm mát khiến tôi tăng tốc độ. Sớm thôi, tôi nghe tiếng bước chân trong cầu thang. Lần lượt, cùng với những lời chửi thề và tiếng khóc của trẻ con. Chắc là những người khác trong tòa nhà nghe thông báo nghiệp vụ. Tất cả đều đi ra ngoài. Cuối cùng cũng đến được tầng hầm. Hàng xóm lấy chìa khóa xe ra. Một chiếc xe hơi rất gần cầu thang. Nhấp nháy 2 lần. Hắn 3 bước và ngồi 2 bước. Đi mở cửa xe ghế lái, đặt ba lô lên ghế phụ, khởi động xe. Cùng với âm thanh khởi động, xe hơi lắc, có mùi xăng, làm cho dạ dày của tôi bắt đầu đảo lộn. Tôi thực sự là một người rất dễ bị say xe. Nhưng lúc này tôi không còn lựa chọn nào khác ngoài việc lên xe. Chỉ có thể chui vào ghế sau,
Ghế sau của xe có rất nhiều không gian, nhưng không khí rất tệ. Vẫn còn mùi trái cây lên men. Tôi bị say xe. Thêm vào đó là mùi lạ. Xin nữa thì nôn ra. Xin lỗi. Trong xe có trái cây quên vứt rồi. Có thể là nhìn thấy khuôn mặt méo mó của tôi qua gương chiếu hậu. Hắn thì thầm ở phía trước. Tôi đã tìm kiếm một chút. Quả nhiên có trái cây thối giữa. Sau đó tôi buộc chặt túi nhựa và ném vào góc. Chúng tôi không mang nhiều thức ăn. Hãy chuẩn bị cho điều tồi tệ nhất. Máy điều hòa bật. Nhiệt độ trong xe giảm dần. Mặc dù vẫn rất buồn tẻ, nhưng ít ra cũng không còn nóng nữa. Xung quanh liên tục có người đi qua, đang ngồi trong xe gần đó. Rõ ràng là với hàng xóm của tôi, nghĩ đến cùng một tầng. Những người đi vào tầng hầm nhìn thấy trong xe đều là người. Có người quay đầu thì quay lại. Chắc là đi lấy chìa khóa xe. Có người do dự một chút, đi xuống tầng hầm thứ 2. Tự giới thiệu đi. Tên tôi là Trương Thần, gọi anh là gì? Tên tôi là Cao Vân, xin lỗi. Làm ướt xe của anh. Tôi do dự không nói tên thật. Gấp chăn ướt và đặt lên đùi. Không sao, chúng tôi không nói chuyện nữa. Yên lặng tận hưởng nhiệt độ trong xe. Nửa giờ anh ấy bật radio khung xe. Được biết, nhiệt độ cao và thời tiết khắc nghiệt sẽ kéo dài thêm một tuần nữa. Xin vui lòng cố gắng không ra ngoài. Tôi thở dài. Suy nghĩ thầm lặng, nước và bánh mì trong ba lô có đủ ăn không? Nhiệt độ trên đảo Greenland đã lên tới 70 độ F trong những ngày gần đây. Sông băng tan chảy, thời tiết cực đoan toàn cầu. Một nửa trái đất sẽ chuyển sang màu đỏ. Nghe tin tức đáng lo ngại này, Trương Thần đổi mấy kênh xong liền lặng lẽ tắt đi. Ngày càng có nhiều người sử dụng chiếc xe này. 10 chiếc có 8 chiếc khởi động. Lúc này, Trương Thần ngồi ghế lái vỗ tay lái một chút. Chúng ta sai rồi, chúng ta phải quay lại tầng trên càng sớm càng tốt. Ở đây có quá nhiều xe, khí thải của xe sẽ khiến nhiệt độ tăng lên. Ngay sau đó, hàm lượng carbon monoxide đã tăng lên. Ở đây sẽ rất nguy hiểm. Chết tiệt, tôi xoa thái dương. Xuống lầu dễ hơn lên lầu. Huống chi là tầng 16. Cân bằng. Tôi quyết định lên lầu. Trèo lên tầng 10. Chúng tôi đụng phải nghiệp vụ. Tiểu Hoàng, các người muốn quay lại lấy đồ không? Hắn thở hổn hển từ trên xuống. Đeo túi trên lưng. Ngạc nhiên khi thấy chúng tôi. Chúng tôi về nhà không định xuống nữa. Tốt nhất anh nên báo cho người ở bãi đỗ xe. Cẩn thận với ngộ độc carbon monoxide. Tiểu Hoàng trìu mến nhìn. Đột nhiên đến bên tai Trương Thần, nói vài lời thì thầm với anh ta. Trương Thần nghe xong, biểu cảm từ nghi ngờ đến ngạc nhiên đến sốc. Anh nghiêm túc chứ? Tự cầu phúc. Nói xong Tiểu Hoàng vỗ vai Trương Thần. Vội vã xuống lâu. Hắn nói gì? Trương Thần quay đầu lại. Dây thần kinh ngưng tụ, mồ hôi trên trán rơi xuống. Cao Vân, tôi không biết phán đoán của tôi có đúng không? Cô tự lựa chọn đi. Về nhà hay xuống xe? Tiểu Hoàng vừa nói bây giờ bên ngoài không phải là 48 độ, mà là 56 độ. Tôi chưa bao giờ nghĩ rằng mọi người sẽ chết vì nóng. Lúc đầu tôi nghĩ đó chỉ là nhiệt độ cao bình thường. Không ngờ địa ngục nhiệt độ cao sẽ sớm đến. Nhiệt độ trong hành lang nhỏ dần tăng lên. Thở ra và hít vào như trong phòng tắm hơi. Thêm vào đó, chúng tôi đã leo rất nhiều tầng. Tôi cảm thấy như cả người sắp cháy rồi. Mặt của Trương Thần cũng đỏ bừng vì nóng. Mắt đen đã biến mất. Tôi thấy anh ta nhanh chóng mở một chai nước. Uống hết nửa chai, đổ nửa chai còn lại lên đầu. Tôi cũng lấy chai nước cuối cùng còn lại từ trong túi ra. Hình dáng của cuộc hành trình ngay lập tức đến một chút lạnh lẽo. Hãy để tôi tỉnh táo một chút. Bây giờ là 4 giờ chiều, còn ít nhất 1 tiếng rưỡi nữa là mặt trời lặn. Đều không có điều hòa. Chênh lệch nhiệt độ giữa trong nhà và ngoài trời thường là 3 đến 5 độ. Nói cách khác, nếu về nhà, rất có thể bị nướng ở nhiệt độ cao trên 50 độ. Nhưng nếu quay lại xe, tôi vẫn còn do dự. Đột nhiên nghe thấy tiếng kính vỡ. Nhiệt độ cao làm biến dạng khung cửa sổ kim loại, gây ra kính vỡ. Một hơi thở nóng hơn lập tức tràn vào. Chúng ta phải đi. Tôi chọn về nhà để thay đổi. Trương Thần nói xong dẫn đầu xông lên lầu. Tôi theo sát phía sau. Vận may của chúng tôi nghe thấy tiếng kính vỡ liên tục. Tầng 13, tôi mệt như một con chó. Giữ lan can nóng, chân cứng đến không cử động được. Trương Thần quay đầu lại kéo tôi lên trên. Tầng 14, tầng 15 nóng quá. Mồ hôi trên người vừa rơi xuống đất liền bị bốc hơi. Tôi gần như đã leo lên tầng cuối cùng.
Phải nhanh lên. Trương Thần vội vàng móc chìa khóa. Nhưng làm sao cũng không tìm thấy. Tôi nắm lấy góc áo anh ta từ phía sau, chỉ vào cửa nhà tôi. Nhà tôi là khóa mật khẩu, may là không bị nướng hỏng. Khoảnh khắc đóng cửa, hai chúng tôi ngồi trên mặt đất. Sàn nhà đang cháy, nhiệt độ cao đến mức thái quá. Mặc dù kéo rèm cách nhiệt, đợt nắng nóng vẫn đang đến từng đợt một. Tôi tìm nhiệt kế, nhìn một cái liền giật mắt lưỡi. Trên nhiệt kế hiển thị 58 độ. Làm sao có thể? Bình thường, nhiệt độ chịu nhiệt của tế bào người là 55 đến 60 độ. Nhiệt độ quá cao, nó cũng có thể gây ra một loạt các triệu chứng khẩn cấp. Tôi căng thẳng. May mắn trước đây vì sợ ngừng nước, có rất nhiều nước trong phòng tắm. Có rất nhiều thùng nước dự trữ, chắc là không có vấn đề gì. Một lát sau, tôi nằm trong nước bồn tắm. Còn Trương Thần thì ngồi trên bồn cầu, chôn chân vào thùng. 2 tiếng nữa, mặt trời cuối cùng cũng lặn. Mái nhà của thành phố đã mất đi ánh sáng vàng. Bóng tối dần dần bao phủ trái đất. Tôi đứng dậy khỏi bồn tắm, muốn dọn dẹp bản thân. Nhưng chân vừa chạm đất, đột nhiên cảm thấy chóng mặt. Giây tiếp theo, mắt tôi nhắm lại, cả người mất hết ý thức. Chờ tôi mở mắt lần nữa, thấy mình nằm trên sàn phòng khách. Bầu trời bên ngoài có màu trắng. Cuối cùng cô cũng tỉnh rồi, mê mơn. Nói xong Trương Thần đưa cho tôi một chai nước, một tin tốt và 3 tin xấu để chia sẻ với cô. Tin tốt là cô vẫn còn sống. Tin xấu là nước đã ngừng hoạt động vào nửa đêm qua. Điện đến bây giờ vẫn chưa đến, điện thoại cũng không có sóng. Sau khi nghe xong lời của tôi im lặng. Nếu hôm nay nóng như hôm qua, tôi em là khó khăn hơn. Nhân tiện, còn có tin tốt nữa. Chức năng radio của điện thoại vẫn có thể sử dụng được. Trước khi hết điện, chúng ta có thể nghe tin tức. Tôi còn 1% pin. Trương Thần cười khổ mở radio. Đài Phát thanh Nhân dân Trung Quốc, mọi công dân hãy cố gắng ở nhà trong ngày. Chú ý bù nước, chờ cứu hộ. Thảm họa nhiệt độ cao này đã ảnh hưởng đến 9 tỉnh trên cả nước. Nhiệt độ tối đa có thể vượt qua 60 độ. Điện thoại hết pin, tự động tắt máy. Nhiệt độ tối đa 60 độ. Con số này khiến tôi nghi ngờ mình đang ở trên núi lửa. Bởi vì không dám mở lửa, hai chúng tôi chỉ có thể ăn mì gói khô với sữa. Trong một ngôi nhà giống như phòng tắm hơi, chỉ còn lại hai chúng tôi nhai mì gói không ăn tiếng. Đột nhiên, một vài giọt nhỏ giọt điện khởi động âm thanh phá vỡ sự im lặng. Tủ lạnh cũng bắt đầu phát ra tiếng gầm chói tai. Điện đến rồi. Tuyệt vời, cuối cùng cũng có điện. Chỉ nghe thấy người trên lầu hào hứng hét lên. Gần như vỡ âm thanh, mọi người trong một tòa nhà bắt đầu cổ vũ. Đầu óc tôi vẫn chưa quay lại. Trong hành lang lại truyền đến âm thanh hỗn loạn. Sau đó là tiếng cãi vã dữ dội. Để tôi xuống trước, vợ tôi đang mang thai, phải đưa đến bệnh viện ngay. Ông già nhà tôi ngất xỉu vì nóng. Hình như là cư dân cao tầng đang tranh cãi, ai vào thang máy. Chết tiệt, Trương Thần hét lên một tiếng, ra khỏi cửa và hét lên, đừng đi thang máy. Nhưng đã quá muộn, thang máy hiển thị đã nhanh chóng đi xuống từ tầng 17. Đột nhiên dừng lại ở tầng 8. Sau đó màn hình tắt. Trong tòa nhà cũng bị mất điện. Trong vài giây, nó trở lại thành một mảnh chết. Chuyện gì vậy? Lại mất điện rồi. Người dân trong tòa nhà đang đi ra ngoài, sống trong hành lang, bối rối, hoảng sợ và tức giận. Mau cứu người đi. Ngay tận thế đến bất ngờ như vậy. Ở nhiệt độ ngoài trời lên đến 60 độ, thảm họa cũng sẽ tiếp tục. Đây không phải là khôi phục điện, đó là sự bất thường điện từ do bão mặt trời gây ra. Hiện tượng điện khí hóa mà chúng ta nhìn thấy bây giờ đều là ảo giác. Hiện tại nhiệt độ đã gần 60 độ. Những người bị mắc kẹt trong thang máy, mười mấy phút là đủ để chết vì mất nước. Tôi đi theo sau Trương Thần. Ngoài ra còn có một vài người đến giúp đỡ. Mỗi bước cầu thang, tất cả đều đang thách thức giới hạn của cơ thể. Dưới nhiệt độ cao, từ tầng 16 đến tầng 8, chỉ mất mười mấy phút. Cuối cùng cũng lên được tầng 8, một chàng trai đến giúp đỡ. Đột nhiên ngã xuống mà không báo trước. Sau đó lăn xuống cầu thang không còn tiếng động nữa. Những người trước đây vẫn còn phàn nàn và chửi bới ở hành lang đã bị sóng nhiệt ép về phòng rồi. Nhanh lên, nhiệt độ này không ai chịu được lâu đâu. Bệnh máu nóng cũng sẽ chết nhanh thôi. Thang máy bị kẹt giữa tầng 7 và tầng 8. Chúng tôi và hai người kia cùng nhau phá cửa thang máy. Bên trong có 3 người lớn, 2 đứa trẻ, một ông già. Lúc này ông già đã không còn dấu hiệu sinh mệnh. Đứa trẻ mặt đỏ bừng, tiếng khóc cũng càng ngày càng yếu. Làm ơn, cứu vợ tôi trước. Trong thang máy,
Người đàn ông vất vả nâng người phụ nữ lên. Trương Thần và một anh chàng khác hạ thân. Cuối cùng cũng bắt được cổ tay của người phụ nữ mang thai. Nhìn thấy nửa thân trên của phụ nữ mang thai sắp ra khỏi thang máy. Đột nhiên thang máy lại rơi xuống. Một tiếng nổ lớn. Cả tòa nhà rung chuyển. Nhanh quá, nhanh đến mức không ai phản ứng được. Trong vòng vài phút, nhiều mạng người cứ như vậy sống động biến mất trước mắt chúng tôi. Trương Thần bị sợ hãi không thể bình tĩnh. Tôi nắm tay anh ấy và cố gắng đi lên. Tay tôi run quá. Lập tức nói sai mấy lần mới mở cửa. Chúng tôi uống nước. Thùng nước khoáng lớn của nhanh chóng qua nửa. Nhưng thân thể lại không có chút nào giảm bớt. Chóng mặt buồn nôn. Tim đập nhanh. Lúc này nhiệt độ cao tạo ra một loạt phản ứng khẩn cấp. Ngay lúc này, tủ lạnh tự khởi động. Dừng lại và khởi động. Máy điều hòa không khí cũng thỉnh thoảng phát ra từng giọt âm thanh tắt máy. Nhưng tôi rõ ràng đã cắm tất cả các thiết bị gia dụng rồi. Lúc này mọi thứ trong nhà đều mất kiểm soát. Kỳ lạ. Tôi và Trương Thần ngồi trên sàn nhà, cố gắng bình tĩnh đầu óc và cơ thể. Nhưng đột nhiên có tiếng nổ lớn. Lại ngạc nhiên, chúng tôi ôm nhau. Xe điện đậu trong sân dưới nhà. Bên ngoài chứa đầy tốc độ có thể nhìn thấy bằng mắt nổ tự nhiên, tạo thành từng của cầu lửa lớn kinh người, đầy khói. Sẽ không cháy đến chỗ chúng tôi đâu. Trái tim tôi lo lắng. Không đỗ xe. Không gian mở cách tòa nhà còn hơi xa, miễn là không có xe điện trong tòa nhà là được. Lúc này chúng tôi đang ở ban công. Nhìn từ xa, có mấy người chạy ra khỏi tòa nhà. Tôi đoán họ đang cố gắng tìm người thân mất tích, hoặc là trong tòa nhà mất nước mất điện, trong tuyệt vọng đi ra ngoài tìm lối thoát. Nhưng người đi ra ngoài không đi mấy bước đã ngã xuống. Bắt đầu cảm thấy co giật. Có người muốn lái xe, nhưng không khởi động được, lại vấp ngã. Nằm trên xe không có động tĩnh. Ngoại trừ nhiệt độ cao, bệnh nhiệt huyết, cũng có thể có bức xạ mạnh với những hậu quả không rõ. Có một thang máy xác chết ở dưới nhà tôi, và chúng ta bị mắc kẹt ở đây, mất liên lạc với thế giới bên ngoài. Điều đáng sợ nhất là tòa nhà vẫn đang nóng lên. Nhiệt độ trong nhà lúc này đã lên tới 70 độ. Không dám tưởng tượng nhiệt độ bề mặt có gần đến điểm sôi không. Tiếng nổ vẫn còn lè tẻ. Vào nhà vệ sinh đi. Chúng tôi cùng lúc ngồi trong bồn tắm. Nước ấm đối với chúng tôi như mưa. Thời gian rất dài, chỉ 20 phút sau, nhưng nó giống như một thế kỷ trôi qua. Dần dần tôi không cảm thấy đói, buồn ngủ và đau đớn, chỉ có tê liệt. Trong tòa nhà càng ngày càng chết chóc, mỗi giây đều có người chết. Cho dù có đủ thức ăn và nước uống, sự khác biệt chỉ là sớm hay muộn. Lúc này chúng tôi đều đã đến bờ vực sụp đổ. Không biết bao lâu, nhanh nghe giọng nói run rẩy của Trương Thần gọi tôi. Dưới sự vui sướng, tôi nghe thấy một tiếng động. Mưa rồi, có thật không? Chúng ta được cứu rồi. Tôi không thể tin được. Có lẽ không. Giọng điệu của Trương Thần không lạc quan. Theo tôi biết, sau vụ nổ điện từ siêu mạnh, thường đi kèm với mưa lớn và động đất. Lời nói của hắn giống như nước mưa bên ngoài, ngay lập tức dập tắt hy vọng của tôi. Mưa càng lúc càng to, không thấy hạt mưa, tất cả đều là nước. Tôi và Trương Thần ngồi trong góc, sợ hãi, cực kỳ nóng và cực kỳ lạnh. Dưới sự tấn công của mưa lớn đã rất dễ bị tổn thương. Có thể ra ngoài trong đêm tối, chắc chắn là đẩy mình vào một cuộc khủng hoảng lớn hơn. May mà trời bắt đầu sáng rồi. Ngay khi chúng tôi do dự, khi ra ngoài hay ở trong nhà, cầu thang đột nhiên rung chuyển. Đèn chùm trên đầu cũng lắc mạnh. Liệu ngôi nhà của chúng ta có sụp đổ? Tôi đã rất lo lắng. Chạy đi, đóng chặt cửa phòng ngủ, sau đó ôm nhau lại đẩy vào góc tường. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ. Trời như một cái lỗ. Mực nước không tăng. Nếu theo lượng mưa này, không lâu sau, tòa nhà sẽ bị ngập. Nhưng trước thiên tai, con người quá nhỏ bé, nhỏ đến bất lực. Bây giờ tôi chỉ có cầu nguyện tòa nhà có thể chịu được tác động của mưa lớn. Tôi có chút mê sảng. Không biết có bị ảo giác không? Tôi nghe thấy tiếng hét của sự sung sướng. Mưa đã tạnh, mưa thực sự đã tạnh, tòa nhà đã sống sót. Lúc này hàng xóm đều đang la hét, khuyến khích lẫn nhau. Vui mừng mà khóc, chúng tôi 10 ngón tay nắm chặt. Chúng ta sẽ sống sót. Chắc chắn rồi.